Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Trên thị trường hiện nay thì có những cái máy tiện thì tiện như thế này nhưng mà nó không có chà nhám. Hôm nay là Thượng Nguyên muốn giới thiệu đến quý vị là cái máy tiện ra xong rồi thì sẽ có một cái bộ phận nhám, ta sẽ đánh nhám qua luôn. Nhưng mà là những cái người công nhân thì anh cũng biết là bây giờ công nhân rất là khó tìm, cho nên là ta làm để ta cho ra những cái sản phẩm nó tốt và nó đẹp, nó đạt, và nhân công thì nó lại giảm đi. Thì hiện nay Thượng Nguyên đang có cái máy là như đã giới thiệu với anh trước đây á, thì một lần ta thao tác là 4 sản phẩm. Thì hôm nay anh qua anh kiểm tra máy thì chúng tôi mời anh xem thao tác máy và vận hành máy. Thì sau đây là tôi sẽ mời quý vị cùng chúng tôi xem. Mời quý vị xem cái máy này là máy tiện với model là HH1004S. Có nghĩa là chúng ta vì sao có một cái thông số như thế này thì là Hoảng Hủng là một cái nhà máy họ có vừa của Đài Loan mà vừa có tại China. Rồi đây, hệ thống thủy lực lúc nào cũng phải vận hành trước. Đây, trước tiên thì ta phải start cái hệ thống thủy lực lên trước. Hệ thống thủy lực có tác dụng là giữ phôi nha quý vị. Chẳng hạn như hiện nay chúng tôi đã gá lên trên cái phần 4 cái thanh phôi đó, thì bây giờ là ta sẽ thao tác để giữ phôi. Và sau đây là ta có thể cho quý vị xem sơ qua. Đây là hệ thống dao, trục dao ở phía trong. Dao này so khác với những cái bộ phận dao khác. Đó, đây là bộ dao. Chẳng hạn như cái cutter, tôi sẽ về cái trục dao, tôi sẽ khởi động cái trục dao trước để cho quý vị xem. Khi mà khởi động trục dao á, quý vị xem đi, hai trục dao trên ta sẽ chạy trong vòng 3 giây hoặc 4 giây thì hai trục dao dưới ta mới bắt đầu ta chạy theo. Đó là cái phần mà dao. Rồi sau đó sẽ xoay phôi. Trục nhám quý vị xem. Tôi xin phép tôi đóng cửa lại. Rồi, bắt đầu. Tôi chuyển đổi ra cái phần mà auto, có nghĩa là automatic. Họ tự sẽ set up trên cái phần trên đó, là bắt đầu tôi sẽ bấm nút start để cho mà thao tác máy, để cho mà xem. Bắt đầu tiện nha quý vị. Đây là quá trình chà nhám nè quý vị xem. Quá trình chà nhám. Đây là sau khi mà chân tiện thao tác xong thì ta bắt đầu qua về vấn đề mà chà nhám. Thì quý vị xem, khi mà ta sử dụng một cái máy vừa tiện vừa chà nhám thì ta sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian, nhân công. Nhưng mà khi mà chân tiện ra như vậy thì đạt 8 đến 90% so với lại ta chà nhám tay bình thường bên ngoài.
được cái phôi trà. Đây là cái sản phẩm hệ thống trà nhãn mịn ra rất là nhiều. Anh thấy sản phẩm trên cái máy tiện nó ra như thế nào, là hai cái trục này lúc nãy chúng tôi mà anh biết được rằng là khi mà chưa trà qua thì sản phẩm nó sẽ như thế này. Mời quý vị xem. Khi ta tiện xong thì nếu mà ta không có trà thì sản phẩm nó như thế này. Đây, sản phẩm này chúng ta đã trà rồi thì rất là đẹp. Thì anh đang nhận xét thế là nếu ví dụ như mà cái máy này so với lại anh, cái nhu cầu của anh thì nó có đạt theo cái của anh yêu cầu không? Mời anh ngồi anh. Nhất là cái máy gia công tay, máy CNC chạy Bây giờ tốc độ nó nhanh hơn đúng không anh? Dạ. Thì như anh cũng đã biết là mình đầu tư một cách hợp lý thì mình sẽ tiết kiệm được rất là nhiều. Thì hôm nay thì cũng cảm ơn anh đã đến kiểm tra máy, cũng xem máy. Thì sau quá trình coi thì Thượng Nguyên cũng đã rất là cảm ơn khi mà biết được là cái sản phẩm tư vấn đúng theo những cái người ta đầu tư. Ví dụ như mà ta mà tư vấn mà sử dụng máy mà sai á thì kéo theo rất là nhiều thứ mà để mà ta không có vừa sai mà vừa tài chính của ta lại nó bị đầu tư nó không đúng máy nè, rồi nó nhiều vấn đề lắm. Cho nên là dù sao cũng rất là cảm ơn anh, cảm ơn anh rất là nhiều ha. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của công ty chúng tôi, và hẹn lại quý vị một cái chương trình khác để mà chúng tôi có thể chia sẻ những cái thiết bị và máy được thích hợp hơn so với lại những cái thiết bị mà quý vị mà muốn. Ví dụ như quý vị có một cái sản phẩm hoặc là quý vị muốn gửi đến Thượng Nguyên để tìm ra cái máy thì quý vị có thể là comment ở phía dưới của dòng của Facebook của công ty chúng tôi, thì chúng tôi sẽ đáp ứng được cái nhu cầu của quý vị. Ví dụ như tôi có một cái sản phẩm ABC nào đó, tôi muốn tìm cái máy để làm ra, hoặc là chúng tôi sẽ gửi đến cái video cho quý vị để cho quý vị đáp ứng được cái mong muốn của quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều, trân trọng.